Please welcome to our law talk show and please say hello to new customer and new client. Sure, thanks for having us on. I was off last week, so it's good to be back. I'm Mike Agruss, the managing partner of Agruss Law Firm. Yes. Good afternoon, I'm Taylor Kosla. I'm a partner at Agruss Law Firm, and thank you for having us on the show again today. Yes, first of all, I need to thank so much for your attendance, your time, and your patience as well, because we try to explain to our community, make sure they understand what is this law and what should and when they need to hire a lawyer, especially car accident, personal injury, and all this stuff as well, right? Divorce as well. Okay. Welcome to our shows. And last time we discussed so many issues about personal injury, but we still have more questions. We need to find out more details, and just in case someone they get involved into car accident, what should they do? The first question, I would like you to share. What kind of experience does Agruss Law Firm have with personal injury cases? That's a good question, and when you're looking to hire a personal injury attorney, I think this is one of the most important things a potential client can ask is, how much experience do you have, and is this something you focus on? Right. So this is something we focus on exclusively. I've been handling personal injury cases for 17 years. Our firm's been around for 10 years, actually to the day. Yes. Started March 2nd. 2012. So, okay. And over the last 10 years and throughout my career, we have helped out over 1,000 personal injury clients. Yes. Last year, we just rolled out state-of-the-art software at the firm, and so that really sets us apart from a lot of other firms that handle personal injury cases. Yes, all right, thank you. Vâng, Agruss vừa đặt câu hỏi đó là Agruss Law Firm đã có mặt bao nhiêu lâu, và cũng như là những cái kinh nghiệm nào mà Agruss Law Firm người ta đã có từ lúc mà văn phòng Agruss Law Firm vừa mở cửa. Thì luật sư Mai vừa trình bày cho chúng ta biết đó là ông đã làm luật sư trên 17 năm, và đúng ngày hôm nay là the first of March, đó là đúng 17 năm ông đã phục vụ cho tất cả các thân chủ ông, và Agruss Law Firm đã có mặt ở tại Chicago 17 năm. Và từ cái ngày đầu tiên đó thì ông đã lo về cái vấn đề mà giúp người ta trên 1.000 cái case, tức là 1.000 cái vụ kiện đụng xe, và cũng như hôm nay đó là kỷ niệm 10 năm, anniversary 10 năm, 10 years, okay. Ông cũng là luật sư của tiểu bang Illinois, và Agruss Law Firm có một cái system về software để người ta có thể tracking, tức là người ta theo dõi những cái tình trạng mà đụng xe nó rất là hữu hiệu. Thứ nhất đó là làm thế nào để mà mình có thể biết được tất cả những cái hồ sơ đó đã settlement, tức là người ta đã chấp nhận bồi thường cho mình như thế nào. Thì công ty Agruss Law Firm có một cái hệ thống về sức khỏe, cũng như là cái software đó nó sẽ keep track, nó theo dõi rất là chi tiết những cái sự kiện mà mình muốn biết, mình cần biết bất cứ lúc nào và bất cứ giờ phút nào. But, thank you so much for your answer here. That's very firm that you have a long years, right? 17 years experience, right? For Ms. Tyler, okay, what is Agruss Law Firm strategy in personal injury cases? Our strategy for a personal injury case starts with the investigation. We start an investigation the exact day we're hired by ordering a police report and a FOIA report to get all evidence from the scene of the crash. Yes. After that, our next goal is to ensure our clients get the best treatment and all the treatment that they need by working with a network of doctors that we have. We make sure we get our clients into appointments and stay on top of our clients to ensure that they go to all the appointments that they need. After that, our strategy is to ensure that our clients' medical bills are paid. That's a really big concern for our clients, that they're injured, they need treatment, but they maybe don't have health insurance or they can't afford to pay for their medical bills. So that's something that we strive to ensure, that their medical bills are paid. And then the last strategy for personal injury cases is to ensure that our clients get a fair and reasonable settlement.
And the way that we can do that is really sticking to those first three goals. Getting the investigation done quickly, having our clients get the treatment that they need allows us to get a fair, fast, and reasonable settlement. Alright, thank you. Vâng, câu hỏi Agruss vừa đưa ra cho luật sư Tyler đó là cái strategy. Khi mà mình nói đến cái strategy là cái cách làm của người ta, cái chiến thuật và chiến lược của người ta để người ta làm cái gì, thì cô Tyler vừa cho biết là cái strategy tức là cái chiến lược, cái cách làm việc của Agruss Law Firm đó. Thứ nhất là người ta phải tìm cho mình những cái treatment mà nó trúng. Thứ hai là thí dụ như cái police report, cái đó rất là quan trọng. Quý vị phải có cái police report, thì căn cứ trên cái điều mà cảnh sát người ta đã thông báo và người ta đã cho mình biết bên nào lỗi, hoặc là bên nào hay là mình đụng người ta, mình lỗi hay phải. Thứ hai đó là người ta phải giúp cho mình, mặc dù mình không có insurance, mình vẫn có thể đi vào những cái treatment đó. Thì người ta sẽ theo dõi, người ta sẽ giúp cho mình, mình những cái schedule, cái appointment, thì những cái appointment mình không thể nào mình miss được, mình không có thể nào mình skip được. Thì người ta sẽ làm follow những cái cách của người ta để người ta có tất cả những cái evidence, những cái sự kiện đó xảy ra khi mà mình bị đụng xe. Và cái cuối cùng đó là người ta có thể giúp mình để mà giải quyết cái vấn đề là medical bill. Tại vì medical bill nó là một cái nan giải, tại vì có thể là nó tốn rất là nhiều tiền, mấy chục ngàn, trăm ngàn, thì người ta biết cái cách như thế nào. Tất cả những cái information mà mình cung cấp, người ta sẽ dựa trên đó để người ta có thể giúp mình. Và cái cuối cùng là cái settlement, là cái tiền bồi thường của mình. Cái ngày mà mình ra tòa để mà mình biết mình thắng hay mình thua, hay là người ta phải bồi thường mình như thế nào, thì Agruss Law Firm người ta sẽ chịu trách nhiệm và người ta sẽ lo cho mình những cái công việc đó một cách nó gọi là fair, right, tức là nó đúng mức. Nếu mà quý vị muốn được bồi thường một cách hữu hiệu và cũng như là nó đúng mức, thì Agruss Law Firm người ta sẽ có những cái văn kiện để người ta giúp cho mình. Yes, that's a very good answer, because a lot of people, they concerned about the treatment, the medical bills, and also when they get money, and how you settlement, right? The next question for Mike is: are there any alternative to going to the court? Yeah, and oftentimes clients are concerned about this, where they don't want to hire an attorney because they're afraid of going to court, litigation, and all of that. We're well aware of that, and we do our best to settle cases outside of court. We call it a pre-suit settlement before a lawsuit's filed. Okay. When we do that, it allows us to maintain control over the case, because the moment you file a lawsuit, you're then under the control of the court and their orders and their rules. So the philosophy we follow at our office is, if we can get a fair and reasonable settlement pre-suit, we always settle pre-suit. It's always in our client's best interest. Okay. However, that doesn't happen all the time. And so if it doesn't happen, we file lawsuits. We go 100 miles an hour. We're not afraid to litigate. And the moment we file a lawsuit, we're always asking the other side to do some sort of, it's called alternative dispute resolution, which would be a settlement conference with a judge, or we would do mediation with a private mediation company. So pre-suit, we're always looking for a reasonable settlement. If we file suit, we're always trying to do some sort of alternative dispute resolution. And look, sometimes cases go to trial, retry cases. We're prepared to try cases, and the other side knows that. And so they view our cases differently, because they know that we're not going to refer the case out. They know that we will take the case to the end and try it if need be. But what I want to stress to the viewers here is, we always do our best to settle it outside of court, because outside of court we have control over things. We can guarantee what's going to happen. The moment you file a lawsuit and start litigating, there's a lot of unknowns. Yes, okay, thank you. Wow, I didn't know about that. Okay. Now I learn something new every single day. That's what we're here for. Vâng, luật sư Mai vừa đưa ra một cái câu trả lời mà Agruss vừa hỏi, đó là nó có một cái cách nào khác ngoài cái chuyện mà mình phải ra tòa. Khi mà mình đụng xe thì mình biết là sau khi mà mình có insurance hoặc là mình không có insurance đó, thì lúc nào cái công ty bảo hiểm nó cũng muốn là settle là cái case đó càng sớm càng tốt, là tại vì nó không muốn trả mình tiền. Nhưng mà đôi khi đó mình phải ra tòa là tại vì sao? Mình dispute, tức là mình phải tranh cãi với họ, là tại vì người ta bồi thường mình nó không có đúng. Thì Agruss Law Firm người ta có một cái cách thứ hai, nó gọi là alternation,
Thì khi mà cái alternation tức là mình có thể tranh cãi, mình có thể tụng kiện hoặc là mình đòi hỏi những cái công ty insurance đó hay là cái đối phương của mình người ta đụng mình, thì Agruss Law Firm người ta có cái cách để người ta dàn xếp với những cái người đó trước khi mà mình phải ra tòa. Đôi khi ông chỉ phán theo những cái văn kiện của cảnh sát hay là tất cả những cái gì mà là trên cái công ty bảo hiểm nó chỉ provide như vậy thôi, nó cung cấp như vậy. Thì Agruss Law Firm người ta có nhiều cái cách khác để người ta có thể là thương lượng ở bên ngoài, không cần phải vô trong tòa trước khi mà mình vô trong tòa, hoặc là sau khi mình vô trong tòa người ta cũng có thể thương lượng để cho mình được một cái tiền mà phải nói là bồi thường nó một cái chính đáng và thỏa thuận nhiều hơn. Yes. Next question, I would like to ask Ms. Tyler, what are possibility outcome in a personal injury case? There are 3 types of outcomes you can have in a personal injury case. Yeah. The first type Mike had just mentioned, settling pre-suit. So Yeah. your case is resolved before an actual lawsuit is filed. Another outcome you can have is the case will settle during litigation. It's not uncommon for cases to settle after a little bit of discovery, which is just an exchange of information. And then the third possible outcome is going to trial. And we are not afraid of going to trial, which is really important for the other side to know. We've certainly tried cases, and that plays into our strategy of being fierce and aggressive. We will do whatever we have to do to make sure our clients get fair and just settlements. And if that means going to trial, we will certainly go to trial. However, I would say most cases settle either pre-suit and then in the early stages of litigation. Okay. All right, thank you. Với câu hỏi vừa đưa ra đó là những cái sự kiện nào có thể xảy ra, những cái outcome, tức là những cái quyền lợi của mình, hay là mình nói là cái quyết định nào sau khi mà mình bị đụng xe, personal injury, thì nó có 3 điều. Điều thứ nhất đó là cái settlement pre-lawsuit, đó là người ta có thể, luật sư người ta không có người ta không có gọi là sợ cái chuyện đó, no fear, người ta có thể tranh cãi cho mình trước khi mà mình gặp một cái trường hợp về đụng xe làm pre, tức là trước khi mà cái lawsuit mà nó đưa ra ngoài tòa, tức là thư kiện ra ngoài tòa. Cái thứ hai đó là người ta trong cái thời gian mà người ta tìm hiểu cũng như là người ta tìm tất cả những bằng chứng để cho trước khi ra tòa đó, thì người ta sẽ chứng minh là mình lỗi, mình phải, hoặc là người ta sẽ không bồi thường cho mình. Và cái sau cùng đó là khi mà mình ra tòa thì luật sư người ta sẽ giúp mình ra tòa để người ta tranh cãi, người ta sẽ tìm mọi cách những cái nào mà nó hợp lý và những cái nào mà nó đúng luật để mà người ta bảo vệ cho cái sự mà thương tích của mình. Trong cái vấn đề mà thương tích đó, thì mình phải hiểu là sao nó có nhiều cái complication, tức là những cái điều mà mình khó hiểu, mà nếu mà mình không có rành đó thì mình sẽ mất cái quyền lợi. Thì Agruss Law Firm người ta phải biết tất cả những cái evidence người ta collect đó, người ta thu tập hết những cái đó trước khi ra tòa và trong cái thời gian mà người ta đang tìm hiểu như là investigation. Và sau đó khi mà người ta ra tòa thì người ta rất là mạnh dạn để người ta ra, người ta tranh cãi và tìm mọi cách để cho mình được hưởng một cái quyền lợi nó rất là fair, nó rất là đúng, và cũng như đó là mình phải settlement nó càng sớm càng tốt. Right. Thank you for your answer. The next question is, who will actually handle my case as a Agruss Law Firm? Sure, and this is a great question that clients should ask when they're looking to hire an attorney. You know, the first question we talked about was what type of experience you have, and do you have experience in this practice area? And the next thing is who will actually handle my case. And I think this is probably the biggest gripe people have with attorneys is they're very hard to get in touch with, and it's not a transparent process. They're not accessible. What's awesome about the system we have at our office is the moment a case is opened, it automatically gets assigned a team, and that team is an attorney, a paralegal, and a case manager. So the attorney is handling the case, the paralegal is working up the case, and the case manager is managing everything. And from day one, you will always know who's handling your case. You will also have that person's contact information, their direct phone number, their cell phone, their email. Once again, we are very easy to get in touch with. It's very transparent at our office. And the nice thing about our software as well is everyone has access to it. Right. So you can come in, contact our office, ask us about any case,
anyone could look it up. They can tell you where it's at, who's handling it, and what's going on. And we're actually just in the process. I was talking to our IT administrator this morning. We're rolling out something that I think is really cool that the viewers would want to know, and it is a client portal. And what this is going to allow our clients to do is once we have opened up a case in our system, the clients will have access to their file so they can log in and see where we're at. Yes. As far as gathering information, ordering medical records and bills, sending out a settlement demand. So our clients will never feel like they're in the dark. Even if they don't call, text, or email us, they can just log onto their portal. They can see where we're at with the case. And I think that transparency and our efficiency really makes us different than a lot of other firms out there. Okay. Right, thanks. Vâng, Agruss vừa đặt một câu hỏi. Đây là cái câu hỏi mà tất cả mọi người thường nghi vấn. Đó là ai sẽ là cái người handle, tức là mà lo cho cái việc của mình, cái case của mình. Thì dụ quý vị nào mà bị đụng xe thì ai sẽ là cái người sẽ chăm sóc và lo cái trường hợp đó. Thì thứ nhất là ở Agruss Law Firm người ta có tất cả những nhân viên, ví dụ như luật sư, lawyer paralegal, tức là những người ta phụ tá, và những nhà luật sư chuyên môn, và có cái người đó gọi là case manager. Case manager tức là những cái người mà quản lý, người ta theo dõi cái tình hình của cái trường hợp của mình nó như thế nào. Và đặc biệt đó là một cái software RIT. Vậy là cái software đó là gì? Nó có thể cung cấp cho tất cả quý vị những information ngay lập tức. Nghĩa là nếu mà quý vị muốn biết cái trường hợp của mình nó đang đi tới đâu đó, thì người ta có cái hệ thống đó, người ta có thể giúp cho tất cả các bạn biết. Mà chúng ta thường nghe cái chữ mà transparent. Tại vì nếu mà không có tất cả hồ sơ mà không có transparent, tức là người ta thông báo cho mình biết cái trường hợp người ta như thế nào, cái điều kiện nó ra làm sao, và ai là cái người là contact point, thì Agruss Law Firm người ta có tất cả những cái service, những cái dịch vụ đó để cho người ta cung cấp, người ta giúp đỡ cho tất cả các bạn. Và một cái vấn đề khác nữa là luật sư Agruss Law Firm người ta có thể send cho bạn email hoặc là điện thoại, hoặc là mình có thể text cho người ta, hoặc là với cái software đặc biệt đó, quý vị có thể mình nhìn được, mình preview được, mình có thể view được bằng cái software đó, mình thấy tất cả những cái trường hợp của mình nó tiến triển như thế nào. Một cái điều quan trọng nữa đó là khi mà nói đến cái vấn đề mà cái người mà bệnh nhân, hay là quý vị nào mà bị đụng xe xong rồi mình phải nằm viện thương, hay là không may đó mà mình bị cái thương tích nó nặng á, thì lúc nào đó mình cũng phải lo sợ, gọi là mình living in the dark, right? Trong cái đêm tối thì mình rất là lo sợ. Thì làm sao để mà mình nói chuyện thẳng với lại văn phòng luật sư, thì bất cứ nơi nào, bất cứ giờ phút nào mình có thể dùng cái software đó để mà mình tìm hiểu, cũng như là mình có thể gọi thẳng điện thoại cho văn phòng, thì người ta sẽ giúp cho mình. Bất cứ một người nào người ta cũng có thể giúp cho tất cả các bạn biết rõ cái tình trạng hồ sơ nó ra làm sao. Yes, thank you for your answer, and that's what we concerned about. Who should we talk when in the case if someone to get involved into the car accident, right? The next question is, as a client of Agruss Law Firm, what is the role of my cases? So our client's role, the most important role that they play in their case, is getting the treatment that they need. Seeing doctors, going to every appointment. If their physical therapist says you need to come twice a week for 5 weeks, they need to be there twice a week for 5 weeks. And the great thing about Agruss Law Firm is we handle everything. We will handle their property damage claim, their lost wage claim, the investigation, and we'll handle all that so our client can focus on getting better and getting the treatment that they need. We will need assistance from the client getting certain documentation, such as their health insurance card, a copy of their lost wages from their employer. We'll also need open lines of communication with our clients so we can easily get a hold of them, and they can easily get a hold of us at any time, like Michael said, which is really unique for a law firm. And that is primarily the role of the client. So they focus on getting better. We handle everything. We make it a really seamless process. Okay, thank you. Vâng, câu hỏi Agruss vừa đưa ra, nếu mình là một cái người thân chủ của Agruss Law Firm, thì cái role của mình nó như thế nào? Cái role tức là
cái chỗ đứng của mình nó ra như thế nào, cái công việc của mình như thế nào. Thì luật sư Tyler vừa trả lời đó, cái primary tức là cái điểm chính. Quý vị nhớ là cái điểm chính của một cái người thân chủ đó là đầu tiên là người ta phải make sure người ta sẽ theo dõi cái tình trạng sức khỏe của mình. Đó là cái quan trọng nhất, nó gọi là medical treatment. Tại vì nếu mà mình không khỏe thì mình phải vô nhà thương hay là mình gặp bác sĩ. Thì khi mà mình đi bác sĩ là người ta theo dõi gọi là cái scheduling, tức là mình phải đi cho nó đúng cái schedule, đi cho nó đúng cái thời điểm, ít nhất là twice, 2 lần một tuần và trong vòng 5 tuần để người ta theo dõi cái tình trạng bệnh của mình. Nếu mà mình bị nặng thì người ta khó thể đưa mình vào trong nhà thương để cho người ta giúp cho mình feel better, tức là mình phải get better, tức là mình phải phục hồi, recovery, mình phải phục hồi. Còn nếu mà mình không phục hồi đó thì người ta sẽ có nhiều cái điều giúp đỡ mình bằng cách là người ta sẽ advise cho mình phải làm cái gì, mình cần phải làm cái gì. Đó là những cái role chính, những cái điểm chính mà người ta phải làm. Cái thứ hai nữa là tất cả những cái thông tin về thí dụ lost weight, tức là mình đi làm mà bây giờ mình không đi làm được thì mình mất cái tiền làm hàng tháng. Xong rồi cái vấn đề mình không có bảo hiểm thì mình cần phải có tiền để mình trả nhà thương hay là tất cả những cái dịch vụ về y tế. Thứ ba nữa là rất là easy để mà mình get hold, có nghĩa là mình cần tới mình có thể gọi vào Agruss thì sẽ có người ta hướng dẫn cho mình. Đó là những cái điều mà rất là quan trọng. Thì những cái information, những cái thông tin đó người ta gọi là transparent, tức là người ta báo cho mình biết rõ ràng và rất là tỉ mỉ chi tiết. Đó là những cái gọi là main role, cái primary role của Agruss Law Firm, là người ta phải cần làm những cái điều đó cho tất cả quý vị. Yes, I think we should take a short break and then we'll be back in a few minutes, right? Chúng tôi sẽ trở lại sau một số thông tin mời tất cả quý vị giữ làn sóng của hệ thống truyền hình Vsam1040 Chicago. Xin chân thành cảm ơn. Kính chào quý vị. Tổ hợp luật sư Agruss là một tổ hợp luật sư có trên 1.000 đánh giá 5 sao. Tổ hợp luật sư có rất nhiều luật sư kinh nghiệm chuyên lo về nhiều lĩnh vực khác nhau. Trong đó, chúng tôi có luật sư chuyên lo về thương tích gây ra bởi tai nạn xe cộ, bị thương tích tại nơi làm việc hoặc trong siêu thị, người thân bị ngược đãi trong nhà dưỡng lão, sơ suất trong y khoa hoặc thương tích bị thú nuôi tấn công, các vấn đề quấy rối đòi nợ, vấn đề bị sai sót trong điểm báo cáo tín dụng của quý vị. Bên cạnh đó, chúng tôi còn có luật sư chuyên lo về các vấn đề hình sự, phạm pháp, DUI, lái xe bị phạt tích kịch, luật sư chuyên về gia đình, ly dị, công chứng, di sản, thừa kế tài sản, thiết lập di chúc, luật sư về mua bán nhà cửa hoặc mua bán tiệm nail, mua bán cơ sở thương mại, tranh chấp kiện tụng cơ sở thương mại. Luật sư về khai phá sản sẽ giúp quý vị nếu quý vị không còn khả năng trả nợ và muốn làm lại từ đầu. Luật sư về di trú, bảo lãnh thân nhân sang Mỹ, du lịch, du học, EB3, EB5 và các vấn đề thẻ xanh, thi quốc tịch. Nếu quý vị cần giúp đỡ, xin vui lòng liên lạc với Ngọc. Số điện thoại là 773 906 9999, 773 906 9999. Xin chân thành cảm ơn quý vị. Loan Factory là công ty chuyên về làm loan, cho vay tiền mua nhà và tái tài trợ. Công ty hiện có mặt trên 14 thành phố lớn ở nước Mỹ là San Jose, Westminster, San Diego, Fresno, Sacramento, Los Angeles, Seattle, Denver, Minnesota, Dallas, Houston, Atlanta, New Jersey và Orlando. Đồng hương của mình sẽ được tiền lợi thấp và phục vụ tận tình tại Loan Factory. Xin hãy vào trang nhà loanfactory.com hoặc gọi 1-800-567-8869, 1-800-567-8869. Vâng, chúng tôi xin trở lại với chương trình talk show về lo ngày hôm nay. Rất là vui và cũng xin chân thành cảm tạ tất cả quý vị đã theo dõi cũng như là email hoặc là có những cái question, những câu hỏi mà quý vị đặt ra và quý vị đã theo dõi trong suốt nhiều tháng qua, và đặc biệt là Agruss Law Firm. Khi mà chúng tôi nói về Agruss Law Firm, đó là một cái tổ hợp luật sư có nhiều cái kinh nghiệm như Lawyer Mike vừa trình bày cho tất cả quý vị, đó là 17 năm kinh nghiệm. Và những cái trường hợp mà Agruss Law Firm đã cũng như giúp đỡ là trên hàng ngàn
phải nói là hàng ngàn customer thì tất cả mọi người đều rất là hài lòng. Quý vị có thể thấy là trên cái lượng mà view cũng như là người ta like it đó, rất là nhiều, cho nên chúng tôi recommend, chúng tôi hy vọng là tất cả quý vị, nếu mà quý vị xem cái chương trình này để mở rộng kiến thức về law tại Hoa Kỳ thì quý vị nên có những câu hỏi, cũng như là quý vị có thể email hoặc là gọi điện thoại thẳng về cho Agruss Law Firm, và chúng tôi sẽ có cái số phone đặc biệt để mà trả lời cho tất cả quý vị. Và đặc biệt nếu mà quý vị nào cần những người thông dịch viên, tức là translator, thì quý vị có thể gọi cho Quý Ngọc ở số điện thoại trên màn ảnh. Let's go back to our talk show here. We do appreciate your time again. One more time. We have only 1 hour, and there's so many questions. Okay, and we try to digest here. Okay. The next question, okay, I would like to ask you is what percentage do most personal injury lawyers charge, and what does the Agruss Law Firm charge? Really good question, and this is super important as well. Our contingency fee is 1/3, and what that means is our clients will not pay us any money up front. They don't pay us until we get a settlement, and when we settle the case, it's 1/3. Other firms out there will start at 1/3, and if a lawsuit is filed, it goes up to 40%. If the case goes to trial, it can sometimes go up to 50%. Some firms start at 35 or 40%. So this is something that's really important for people watching the show when you're talking to a potential lawyer to ask what the contingency fee is. And also, I have found sometimes personal injury attorneys may have a higher contingency fee based on different people that they're representing. And maybe people who aren't as familiar, they're charging a higher contingency fee. Ours is very simple. It's 1/3, never changes. And another thing that's very different about our firm is if the case ends up settling and for whatever reason, maybe the bills are too high or the case doesn't settle for as much money as possible due to various reasons, we will never take more in attorney's fees than what our client puts in their pocket. And let me give you an example of this, because I think this is really important, and I think it concerns clients, potential clients, because they think, well, I have to pay back all my medical bills, then I have to pay you 1/3, what's left for me? Right. This is very simple. If we have to cut our attorney's fees, waive our costs, whatever we have to do, we will never take more than what our client puts in our pocket. So if our attorney's fees are $5,000 and that's only going to leave you $4,000, we will cut our fees to make sure we get the same amount. Okay. And so, our clients can feel comfortable with the fact that when they hire us, our fee never changes. And for some reason, and there are several reasons this can happen, if the settlement is not large enough at the end, we will always cut our fees. We will never take more than what our client gets. And, sometimes we do this. And it's just doing right by our client. And, there's a lot of other firms out there that won't do that. And so for the viewers, I think it's important for them to know. Right, yeah, it's very, reasonable to me. And, it's... I like it. Okay. Good. We hope the viewers do too, right? Yeah, right. It's very good. Okay. Luật sư Mike vừa trả lời một cái câu hỏi mà tất cả quý vị thường đặt ra, đó là cái percentage, cái phần trăm mà mình được bồi thường nó là như thế nào, nó được bao nhiêu, và văn phòng luật sư người ta sẽ cho mình, tức là người ta lấy cái tiền của mình bao nhiêu, thì nó gọi là contingency. Contingency 1/3, và cái số tiền đó không có thay đổi. Cái tiền đó là cái tiền khi nào mà người ta settlement, người ta xong cái trường hợp, người ta đưa ra tòa hoặc là người ta thư kiện xong xuôi, và cái số tiền đó lúc bây giờ đó văn phòng luật sư Agruss người ta mới nhận, đó là 1/3, và cái số tiền người ta không thay đổi gì cả. Một cái case mà luật sư Mike vừa chia sẻ đó là có nhiều luật sư người ta có thể tăng từ là 40% cho tới 50% nếu mà người ta phải ra ngoài tòa, thì người ta là ok, là người ta phải trả thêm tiền luật sư. Thì Agruss Law Firm người ta không có cái policy đó, người ta không có làm như vậy. Khi nào mà người ta cho cái contingency 1/3 là chỉ có 1/3. Ví dụ 100.000 đó thì người ta trả 30 mấy ngàn. Thì đó là cái điều mà mình phải đáng chú ý, và cũng như là mình phải tin tưởng, là tại vì mình không cần phải móc tiền túi mình ra mình trả thêm. Đó là cái điều phải nói là rất là quan trọng khi mà mình muốn nhờ một cái tổ hợp luật sư nào người ta làm, thì mình phải hỏi rõ cái tiền đó là cái tiền gì và người ta sẽ charge mình bao nhiêu. Và nên nhớ, trong những cái trường hợp mà là car accident hay là personal injury thì người ta không có lấy tiền mình trước,
sau khi mà cái trường hợp cái vụ kiện mà nó xong rồi đó thì lúc bây giờ người ta mới lấy tiền, và lúc bây giờ thì mình phải trả cho người ta 1/3. Vâng. Next question I like to ask Tyler here. Okay, so many questions here for you today. Okay. Will a Kosla firm handle my property damage claim? Yeah, so first let me explain what property damage claim is. So when you're in an auto accident and there's damage to your vehicle, that's property that's damaged. Right. Most insurance policies have coverage for property damage claim, and at Agruss Law Firm, we try and get your vehicle repaired, replaced, fixed as quickly as possible. We handle this as a service to our clients for free. They don't owe us a penny. We don't take a third of anything. This is just to help our clients get back on their feet as quickly as possible. Other law firms typically do not help their clients out with this, and they certainly don't do it for free. So it's a really valuable service that we offer to our clients. And it's really important that our clients have the ability to drive to their doctor's appointments, get back to going to work, which is why we offer this service. Yes, okay, that's very good, and right? I want to add one more thing. Yes. In situations where maybe we're getting pushback and insurance companies aren't paying out on the property damage, or maybe they're taking too long, we file suit against the insurance company and make them pay quicker. So if we're ignored or they're not responding fast enough, we'll take action to make sure our client's vehicle is repaired or replaced as quickly as possible. Yeah. All right. Thank you. And this reminds me, Taylor and I were just working on a case, and I think real world examples are really helpful. We helped out a client. They didn't even have a personal injury claim. It was just property damage. It was actually someone who was watching the show and hired us to do this. And they were involved in an accident. They had coverage. The insurance company who insured the car was saying you didn't follow the procedures to a T, and they're pointing to all these words in the contract, and they're saying we're not going to pay. Our clients paid out of pocket over $7,000 to get their property damage fixed, and it kept getting denied and denied. We got involved. It got denied, and so Taylor and I were talking. We filed suit. A couple weeks later, they called up and settled the case. Oh, okay. And paid the full property damage claim plus them. Yeah. So, don't be discouraged, because sometimes property damage claims don't go smoothly, and we're here to help. And like Taylor said, if someone doesn't pay and they should pay, we'll sue them. Yeah, okay. Câu hỏi vừa đưa ra nó rất là interesting. Đây là một cái câu hỏi mà tất cả quý vị cũng nên chú ý. Đó là khi mà mình nhờ cái Agruss Law Firm á, okay, thì người nào người ta sẽ handle, và cũng như là cái vấn đề mà đụng property damage, thì cái vấn đề mà khi mà xe mà quý vị mình bị đụng xe mình hư rồi, nó có thể là mình bị tai nạn. Trong cái vấn đề tai nạn mình có thể bị gãy xương, gãy tay, hay là mình nhức đầu, hay là bất cứ một cái gì đó. Thì thứ nhất là cái Agruss Law Firm đó là người ta sẽ biết cái cách như thế nào để mà người ta làm sao mà để cho cái hãng bảo hiểm. Cái hãng bảo hiểm là lúc nào người ta cũng không bao giờ muốn trả mình tiền mình nhiều. Thì thứ nhất là người ta giúp cho mình. Đây là những cái service mà ở bên ngoài những cái luật sư khác người ta không có làm. Thí dụ như bây giờ người ta có thể mà rent a car, tức là người ta mướn xe cho mình, người ta giúp cho mình là có xe đi lại, đi bác sĩ hay là đi làm, vân vân. Thì những cái điều đó là cái service đặc biệt nhất của Agruss Law Firm. Người ta giúp cho mình, người ta có thể hướng dẫn mình, người ta cho mình nhiều cái câu gọi là advice, mình phải nên làm cái gì và nên làm. Nếu mà mình không có xe, người ta sẽ giúp cho mình làm cái gì đó. Cái thứ hai đó, luật sư Mai nói thêm một cái trường hợp là nhiều khi đó, nghĩa là cái người mà người ta đụng xe, cái công ty bảo hiểm bên kia người ta không trả, thì bây giờ mình làm cái gì? Thì Agruss Law Firm người ta sẽ file một cái claim, người ta sẽ file một cái lawsuit, người ta có thể đưa ra tòa để mà ở bên tòa án người ta có thể là quyết định đây là cái case này nó không có đúng. Và ông vừa cho một cái sample, đó là trong cái trường hợp mà thân chủ đã bị đụng, ở bên kia người ta deny, tức là người ta từ chối, người ta không có trả tiền. Thì bây giờ ở bên Agruss Law Firm người ta phải đưa ra tòa, người ta phải sue ra tòa, tức là mình thư kiện. Thì ở bên kia người ta mới gọi điện thoại lại cái công ty bảo hiểm, cái insurance của cái người mà at fault, người ta gọi điện thoại lại và người ta settlement, tức là người ta đồng ý, người ta bồi thường cho mình. Cho nên quý vị đừng có ngần ngại khi mà mình nghe những cái insurance company đó, nó usually là discourage, tức là nó không muốn mình làm, nó chỉ muốn trả cho mình một cái số tiền nào đó. Nhưng mà thực tế ra đó sao mình có quyền đòi hỏi những cái tiền chính đáng
đúng, nó fair và nó right và nó phải lẹ, nó fast enough đó. Thì như vậy đó thì mình phải cần tới cái Agruss Law Firm thì người ta giải thích cho mình nhiều hơn, người ta giúp cho mình nhiều cái service và những cái trường hợp mà nó complicated đó thì nó khó khăn đó, thì người ta sẽ hướng dẫn cho mình làm như thế nào để mà mình có thể get được cái tiền, mình nhận được cái tiền bồi thường một cách chính đáng. Yes, next question is, when I hire Agruss Law Firm, who pays for all the costs in the case? Sure. So we pay for all the costs and we front those. And the only time we get reimbursed is if we get a settlement for our client. So our client never pays us a penny for costs. We reimburse ourselves when we settle the case. And for some reason, if we don't have a successful settlement or we don't get a positive result for our client, doesn't happen often, but when it happens, we eat all of those costs. So our clients will never pay us a penny for costs. They'll never pay us a penny for fees unless we get a settlement. And in the unlikely event we don't get a settlement or we lose the case, our clients never owe us any money. And so we pay to order the police report, the medical records, the bills. We have an investigator who will take pictures, will serve a complaint on the defendant. We pay to have the complaint filed. We have a nurse on staff who reviews medical records and writes summaries for us. We pay all of those costs. We pay for experts, everything. And the clients don't pay for it, and then when we settle the case, we reimburse ourselves for those costs. Okay, all right. Thanks very much. Câu hỏi này rất là quan trọng đối với lại tất cả quý vị, đó là ai sẽ là cái người trả tiền cho Agruss Law Firm thì quý vị hiểu là mình không có trả một đồng nào cả, là no fee, no cost, ok, nghĩa là mình không có cần phải trả gì cả. Luật sư của Agruss Law Firm người ta sẽ có những cái medical record cũng như là police record, là cảnh sát lập biên bản, và những khi mà mình vào nhà thương mình khám bệnh thì mình phải có tất cả những cái đó. Thì ở bên Agruss Law Firm người ta sẽ lo những cái chuyện đó, người ta sẽ collecting, tức là người ta sẽ thu hết tất cả những cái information đó, những thông tin đó về người ta làm cho đến khi nào mà cái settlement, tức là khi nào mà mình ra tòa và mình quyết định, tòa án đã quyết định là người nào thắng, người nào trúng và người nào sai, thì lúc bây giờ người ta mới là dùng cái tiền đó để người ta gọi là reimbursement, tức là người ta trả lại trong túi người ta. Còn nếu mà trong cái trường hợp mà Agruss Law Firm người ta không thắng cái điều kiện đó, mình cũng không cần phải trả một tiền nào. Đó là cái điều rất là quan trọng mà tất cả quý vị nên chú ý đến, tại vì khi mình mướn luật sư là mình phải trả tiền. Ở đây thì văn phòng Agruss Law Firm người ta không có lấy tiền của mình, mình phải hiểu cho đến khi nào mà cái settlement nó chấm dứt, mình được cái tiền bồi thường, thì lúc bây giờ đó người ta sẽ dùng cái tiền bồi thường đó người ta trả vào những cái chi phí đó, cho nên quý vị không có phải lo lắng về những cái chuyện đó. Yes, thank for your answer. Okay, that's a very good answer, and I like it because we don't need to worry about how much are we going to pay the lawyer, Agruss Law Firm, right? Right. So for our service. Yeah, there's no risk for our clients, and I think that's really important for people to know. Right. Vâng, ông cũng nói thêm đó là no risk, tức là mình không phải sợ cái điều là mình phải mất tiền. Điều quan trọng nhất là no risk. Okay. I got the last question for Taylor here. Why should someone hire Agruss Law Firm for their personal injury case? We are not a typical law firm, and that's on purpose. Right. At the show, we probably mentioned 5 different ways that they're different. We're different from a typical law firm. We treat our clients like family, friends, and neighbors. We put people first, and we have a team that Mike has built that is dedicated to putting people first. I don't think there's any other law firm that operates like we do, or with the technology that we have, and we do this all to take care of our clients. We really care about our clients and getting them the best results possible. So I don't think any of our viewers should hesitate in hiring us as a law firm. Yeah, I believe this is excellent, law firm, excellent services, right? Because you cover everything, most of everything, right? And I don't, sorry to interrupt. What I always tell people too is you don't have to believe us, Taylor, anything. Go online. I encourage people to go online. We have over 1,300 5-star reviews from clients, and this takes years and years and years to accomplish. And if you don't believe a word of anything we've said today, hopefully people will. But if you don't, go online. You can read all of our reviews, and our clients say the exact same thing. Yeah, when we first started, I mentioned about it, but actually I said only 1,000, but actually it's 1,300 like
Yes. views, right? That's the best, right? We're working very hard. Ok. Vâng, câu hỏi cuối cùng cho Agruss Law Firm đó là tại sao mình phải mướn Agruss Law Firm? Đó là cái câu hỏi mà tất cả quý vị cũng phải chú ý đến, là tại sao mình mướn một cái văn phòng luật sư để làm việc cho mình. Thứ nhất là sao nó có 5 điều 5 way. Cái thứ nhất là sao người ta rất là bạn là một cái người tốt của mình, friendly. Ok, thứ hai đó đó là người ta có một cái technology là IT, cái system để người ta track, người ta làm việc nó rất là hữu hiệu. Cái thứ ba đó là cái vấn đề mà người ta giúp đỡ mình, gọi là treatment hay gì đó, người ta sẽ follow up, người ta theo dõi cái trường hợp của mình nó rất là lẹ và rất là chính xác, mà mình có thể đặt những cái câu hỏi nào thẳng với lại văn phòng, bất cứ một người nào trong văn phòng luật sư người ta cũng có thể giúp mình. Và quý vị phải hiểu thêm một điều nữa, đó là people first, nghĩa là Agruss Law Firm người ta đặt nặng cái vấn đề mà những cái người mà client, tức là những cái người mà thân chủ của mình trên hết. People first, đó là cái câu nói, đó là cái phải nói là giống như là một cái slogan mà của tất cả mọi người phải biết là sao. Văn phòng Agruss Law Firm người ta chú trọng về những cái client để người ta giúp cho những người đó, và người ta làm việc rất là chăm chỉ, nó gọi là working hard chứ không phải là hardly working. Okay. Nó có nghĩa, nó có hai kiểu. Khi mà người ta làm việc chăm chỉ thì người ta phải lo cho cái case, người ta take care cái case của mình nó rất là seriously, nó rất là cẩn thận. Thì cái điều đó là những cái điều mà tốt, tại sao mà mình phải hiring Agruss Law Firm. Mong rằng tất cả quý vị trong một tiếng đồng hồ qua, quý vị đã am tường cũng như là hiểu tất cả những cái service cũng như là những tại sao mình phải mướn văn phòng luật sư, rồi mình làm lo về cái vấn đề tiền bạc là no risk, cũng như là những cái tiền mình chi phí chi trả. Nếu quý vị nào có bất cứ thắc mắc nào, xin gọi về Agruss Law Firm. Và trước khi chào tạm biệt thì hy vọng rằng tất cả quý vị thích cái chương trình này, xin có thể vào trong Facebook hoặc là YouTube, có thể like, hoặc là vào trong cái trang web của Agruss Law Firm thì quý vị có thể view và có thể làm cho bất cứ một cái comment nào, một cái điều nào mà quý vị không thích hay là thích. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn. Yes, thank you so much for coming up to our shows, and we do appreciate your time, your experience, and your helpful too as well, right? Before we say goodbye, so please say goodbye to your new client, and we'll see you next show. Sure, thanks for having us on, and we will be here next week to discuss more about car accidents and personal injury. Okay, all right, sounds good to me. Thank you so much for having us on the show again today, and we look forward to teaching you more about your rights next week. Again, thanks so much for coming. Trước khi chào tạm biệt thì một lần nữa, Agruss Law Firm, nếu quý vị có bất cứ thắc mắc nào, có thể điện thoại thẳng cho Agruss Law Firm, số phone trên màn hình, và quý vị có thể gọi cho Quý Ngọc, thì anh sẽ có thể tư vấn cho tất cả quý vị những câu hỏi nào cũng như là những điều kiện nào. Trước khi chào tạm biệt, xin kính chúc tất cả quý vị một ngày bình an, hạnh phúc và thành công thật nhiều trên mọi lĩnh vực. Agruss trân trọng kính chào. Goodbye.